người đã đến với kênh của Hello Slime Shop mình nha. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái slime, và hôm nay mình cũng không biết mình làm slime gì luôn. Và cũng như một video khác thì hôm nay mình cũng làm slime như thế thôi. Và nguyên liệu cần có trên là đồ khói đều được. Các bạn thấy chỗ này chính 1 tiếng nào nhé. Mình bữa nó không có ra cho nên mong các bạn thông cảm. Mình sẽ sử dụng 2 chai hồ trước. Tuy là mình bỏ 3 chai hồ, mình mua 5 chai hồ. 2 chai hồ trước. Hổ màu mình có 2 màu nhưng mà sẽ sử dụng màu này cho nó tươi. Tiếp theo chính là nước mà mình sử dụng luôn chai Activator. Thì bây giờ chúng ta cùng làm thôi, let's go. Thì mình quên nữa, thì các bạn cũng có thể làm chung với lại kim tuyến nữa nha. Đây là một cái hộp của mình. Ok, thì mình cũng làm thôi, let's go. Thì đầu tiên chúng ta sẽ cho hồ vào, mình sẽ cho một lượt 2 chai hồ. Ok, chúng ta sẽ sử dụng nước để vô luôn nha. Rồi vào. Ok, chúng ta sẽ cho nước vào, hãy cho là khỏi cho vào. Chúng ta sẽ khuấy đều lên nha. Mình cũng cứ cái mặn thôi, không có gì hết. Bạn có nhớ cái video bữa này mình thấy làm sao mình cũng nguyên bọt cho mình đóng thôi. Xong rồi cái hộp mình lên một cục slime siêu dẻo. Giờ tiếp theo chúng ta sẽ cho màu vào nha, để mình dừng video lại. Mình đã cho màu vào rồi, bây giờ mình khuấy đều lên. Ở ngoài này thì các bạn thấy trong cái camera thì cái màu rất là đậm, nhưng mà ở ngoài này thì là lúc mình khuấy cái này cái màu nó nhạt lắm á nha. Không phải là mình pha cùng cái màu hồng đâu, mà mình chỉ thích cái màu đỏ, cái màu xanh nước biển, mà mình sẽ chụp nọ mình giống như là ánh dương. Giờ tiếp theo chúng ta sẽ cho Activator tôi chả Activator đâu, ở đây này. Bây giờ mình sẽ, các bạn ơi, 5 phút nữa mình sẽ quay lại nha. Và đây là thành quả của mình. Tụi mình đang làm cái gì đây? Tụi mình đang làm slime cơ mà. Mình chỉ còn 4 tay 1, 2, 3. Đây là cục slime mình, đây là thành quả slime mình mới làm nè. Siêu đã luôn á. Siêu dẻo luôn. Thì mình sẽ đặt nó qua sát luôn.